Xin chào các bạn. Nếu hôm nay bạn đang học lớp 12, đang học nghề hay đã đi làm và muốn học thêm một nghề chắc tay, thì hãy dừng lại 15 phút. Vào ngày 19 tháng 8 năm 2026, Trường Cao đẳng Công nghệ Quốc tế Lilama 2 sẽ đón khóa mới, cao đẳng khóa 20, trung cấp khóa 40 và liên thông từ trung cấp lên cao đẳng khóa 14. Và đây có thể là nơi bạn học trong 3 năm, ra trường có việc làm ngay, thậm chí có vé đi làm việc tại Cộng hòa Liên bang Đức hoặc làm bảo trì bảo dưỡng tàu bay trong sân bay Long Thành chuẩn bị khai thác trong năm 2026. Hôm nay, mình sẽ dẫn bạn đi hết 23 ngành nghề tuyển sinh năm học 2026-2027. Trước khi vào ngành, mình nói nhanh về trường nhé. Trường Cao đẳng Công nghệ Quốc tế Lilama 2 là trường công lập thuộc Bộ Xây dựng, được Thủ tướng Chính phủ lựa chọn là một trong những trường đầu tiên của Việt Nam thực hiện tự chủ. Hiện nay, trường đã thuộc quản lý của Bộ Giáo dục và Đào tạo. Trường chỉ có một cơ sở duy nhất ở km 32, quốc lộ 51, xã Long Phước, tỉnh Đồng Nai. Gần 30 năm qua, Lilama 2 đã cung cấp nguồn nhân lực chất lượng cao cho các khu vực Phú Mỹ, Long Thành, Nhân Trạch, Biên Hòa và đưa 11 sinh viên tay nghề cao đi làm việc tại Đức. Các bạn ấy giờ đây đã có thể định cư tại Đức luôn rồi nhé. Điểm mạnh nhất của trường là gì? Là học theo chuẩn Đức. Từ chương trình đào tạo cho đến thiết bị thực hành đều theo tiêu chuẩn Đức. Các thiết bị của các hãng Siemens, Schneider, v.v. Sinh viên được học thực hành tại trường, kết hợp thực hành và thực tập tại doanh nghiệp. Hàng năm, rất nhiều doanh nghiệp hàng đầu đã đến phỏng vấn, tuyển dụng ngay khi còn trên ghế nhà trường. Nói ngắn gọn, học thật, làm thật. Đào tạo cấp chứng chỉ thường xuyên, ngắn hạn. Bạn tốt nghiệp trung học cơ sở học được, trung học phổ thông học được, đang học dang dở lớp 10, 11, 12 học được, và người đi làm muốn học liên thông, nâng tay nghề cũng học được. Ngày nhập học chính thức 19 tháng 8 năm 2026. Hồ sơ nộp về phòng đào tạo, các khoa, bộ môn hay bất kỳ giáo viên, cán bộ nhân viên của trường đều được. Cần tư vấn miễn phí, hãy đăng ký và theo dõi các kênh của trường để trao đổi thêm nhé. Lilama 2 không đào tạo dàn trải. Trường tập trung vào 5 chương trình gắn với việc làm. Thứ nhất, đào tạo trong lĩnh vực bảo trì, sửa chữa tàu bay. Thứ hai, đào tạo theo chuẩn quốc tế của Pháp và Đức. Bạn sẽ học nghề song song học ngôn ngữ tiếng Anh và tiếng Đức. Bằng cấp được công nhận để sang Đức làm việc hợp pháp. Thứ ba, đào tạo lĩnh vực bảo trì, bảo dưỡng trang thiết bị trong cụm cảng hàng không. Thứ tư, đào tạo lĩnh vực sửa chữa và bảo dưỡng trang thiết bị và phục vụ mặt đất sân bay. Thứ năm, đào tạo cung cấp nhân lực chất lượng cao cho các khu công nghiệp trong vùng kinh tế trọng điểm phía Nam. Nếu bạn nghe tới sân bay Long Thành, cụm cảng Cái Mép, các khu công nghiệp ở Đồng Nai, thành phố Hồ Chí Minh mới, thì đây chính là nơi đào tạo nguồn nhân lực cho họ. Bây giờ, phần quan trọng nhất. 23 ngành nghề đào tạo, phân bổ trong 6 khoa. Mình đọc chậm để bạn ghi nhớ. 1. La Mã, khoa kỹ thuật công nghệ, gồm 8 nghề sau đây. Nghề cơ điện tử, đây là sự kết hợp giữa cơ khí, điện và lập trình. Nói đơn giản là bạn sẽ làm việc với máy móc thông minh. Nghề điện tử công nghiệp, ngành này chuyên về mạch điện, thiết bị điện tử trong nhà máy. Nghề tự động hóa công nghiệp, đây là ngành điều khiển toàn bộ dây chuyền sản xuất. Nếu bạn thích làm việc với hệ thống thông minh thì ngành này cực kỳ phù hợp. Nghề robot công nghiệp, một trong những ngành hot nhất hiện nay. Bạn sẽ học cách lập trình và vận hành robot trong nhà máy. Nghề kỹ thuật lắp đặt đài trạm viễn thông, ngành này liên quan tới hạ tầng mạng, trạm phát sóng. Nghề kỹ thuật truyền dẫn quang và vô tuyến, nghe hơi xịn nhưng hiểu đơn giản là bạn làm về truyền dữ liệu, Internet. Nghề kỹ thuật sửa chữa và lắp ráp máy tính, dành cho bạn nào thích máy tính, phần cứng. Nghề tin học văn phòng, kỹ năng cần thiết cho hầu hết mọi công việc, làm việc như là một chuyên viên trong văn phòng. Đây là khoa của tự động hóa, PLC, robot, vi điều khiển và công nghệ thông tin. Bạn nào đam mê công nghệ kỹ thuật thì chọn khoa này. 2. La Mã, khoa điện, điều khiển, gồm 3 nghề. Nghề điện công nghiệp, đây là ngành cực kỳ phổ biến và dễ xin việc. Đi đâu cũng cần điện hết. Nghề kỹ thuật lắp đặt điện và điều khiển trong công nghiệp, bạn sẽ học cách lắp hệ thống điện trong nhà máy. Nghề bảo trì thiết bị cơ điện,
Ngành này chuyên sửa chữa, bảo dưỡng máy móc. 3 nghề này là xương sống của mọi nhà máy. Học xong, bạn làm bảo trì điện, tủ điều khiển, hệ thống cơ điện. 3 La Mã, khoa cơ khí. Nền tảng của toàn bộ ngành công nghiệp, gồm 5 nghề. Nghề cắt gọt kim loại CNC. Đây là công nghệ gia công chính xác cao. Gần như mọi sản phẩm kim loại đều cần CNC. Nghề chế tạo thiết bị cơ khí. Bạn sẽ học cách tạo ra máy móc, thiết bị. Nghề bảo trì thiết bị cơ khí, chuyên sửa chữa và bảo dưỡng máy. Nghề lắp đặt thiết bị cơ khí, làm việc tại công trình, nhà máy. Nghề vẽ và thiết kế trên máy tính. Bạn sẽ thiết kế sản phẩm bằng phần mềm 3D, phần mềm vẽ AutoCAD. Khoa cơ khí của Lilama 2 có máy CNC chuẩn Đức. Bạn học cắt gọt, học SolidWorks, học lắp máy công nghiệp và vẽ AutoCAD. Nếu bạn thích làm ra sản phẩm thật thì cơ khí là lựa chọn rất chất. 4 La Mã, khoa hàng. Nghe đơn giản nhưng cực kỳ quan trọng, gồm 2 nghề. Nghề hàng theo tiêu chuẩn Pháp, từ công trình, nhà máy đến tàu biển, đâu đâu cũng cần thợ hàng. Nghề kỹ thuật lắp đặt ống công nghệ hàng 6G đỉnh luôn, làm việc trong các hệ thống đường ống công nghiệp. Đây là khoa gồm các nghề truyền thống mạnh nhất của trường. Lilama 2 là thành viên của Hiệp hội Hàng Hoa Kỳ AWS, cấp chứng chỉ thợ hàng quốc tế. Khoa này càng giỏi tay nghề, thu nhập càng cao, có thể đi làm nước ngoài luôn bạn nhé. 5 La Mã, khoa động lực. Gồm 2 nghề. Nghề công nghệ ô tô và nghề vận hành cầu trục cảng. Bạn sẽ thực hành trên ô tô đời mới, học chẩn đoán điện, điện tử ô tô và học lái ô tô cũng như vận hành cầu trục cảng. 6 La Mã, khoa kế toán, quản trị. Nếu bạn không thích kỹ thuật thì khoa kế toán, quản trị là lựa chọn hợp lý. Gồm 3 nghề. Nghề kế toán doanh nghiệp, quản lý tài chính, sổ sách. Nghề quản trị doanh nghiệp vừa và nhỏ, học cách vận hành, quản lý công ty. Nghề quản trị trong phục vụ hàng hóa sân bay là nghề đặc thù, chỉ vài trường ở Việt Nam đào tạo, phục vụ trực tiếp cho logistics hàng không. Trong tương lai gần, trường sẽ mở và đào tạo nghề logistics nữa nhé. Các nghề của khoa kế toán, quản trị nhẹ nhàng hơn, nhưng cơ hội việc làm cũng rất rộng mở cho các bạn nữ. Bạn cần chuẩn bị một bộ hồ sơ tuyển sinh gồm phiếu đăng ký học nghề, bản sao giấy khai sinh, bản sao công chứng học bạ, bản sao công chứng bằng tốt nghiệp trung học cơ sở hoặc trung học phổ thông hoặc giấy chứng nhận tốt nghiệp tạm thời, giấy chứng nhận sức khỏe, 6 ảnh màu 3x4 và các giấy tờ ưu tiên khác. Nộp trực tiếp hoặc gửi bưu điện đến Trường Cao đẳng Công nghệ Quốc tế Lilama 2, km 32, quốc lộ 51, xã Long Phước, tỉnh Đồng Nai. Hạn nộp khuyến khích trước ngày 10 tháng 8 năm 2026 để kịp làm thủ tục nhập học ngày 19 tháng 8. Chọn nghề là chọn cách sống và làm trong suốt cuộc đời của bạn. Ở Lilama 2, bạn không chỉ có một tấm bằng, bạn có một nghề vững tay, có cơ hội làm trong nước hoặc đi định cư và làm việc ở nước ngoài. Trường Cao đẳng Công nghệ Quốc tế Lilama 2 tuyển sinh năm học 2026-2027. Hẹn gặp bạn vào ngày 19 tháng 8 năm 2026. Đăng ký ngay hôm nay.